Rồi mến chào tất cả các bạn nha. Hôm nay mình chia sẻ với các bạn về máy cắt 70 nha các bạn. Cái này 70 nút nè, gắn cái máy tre của 105 ha. Này đang cắt lúa sạch nữa các bạn ơi. Đang thả dạt nè. Về cánh bên đây thì cũng đang gộ, nó cắt tới 3-4 chiếc luôn. Cắt cái dạt ở bên đó trước rồi. Nhìn vô cứ tưởng 105 không nha. Các bạn nhớ ấn đăng ký, like, ủng hộ cho mình nữa nha các bạn. Đang thả dạt mấy bên đó trước rồi. Ở đây nằm miếng này nằm cũng sát cục giường đó, nên nó sập, gió nó giật rồi nó sập rồi chụp lát hết, ngã tùm lum hết nè. Đi chung lượt 3 chiếc luôn nè. Kia cũng 2 chiếc 70 luôn ha. Tới sòng gom rồi đó. Hai chiếc kia đi chung một cặp. Đây gắn cái máy này của 105 rồi, dế lại. Đây mấy kia cắt rồi hết trơn. Mấy bên này vô cắt 3-4 miếng à. Nó sạch, nó nằm còn chừng 10 phần bài tập hết 8 rồi. Nó đứng ách xẹo à. Miếng này nước cũng ngập dữ lắm mà đặt máy bơm nước ra hoài luôn. Rồi cánh bên đây 70 thôi.
này còn bóng dữ à. Rồi, tới đầu trên mấy miếng đất bên đây, mấy miếng đất mảnh không à, nhỏ nhỏ rồi không à. Gió quá chừng gió. Mấy miếng bên kia thì nó đứng, mà có cái miếng này nó sạch thôi. Đó, để xong cái làm cái đó luôn rồi đó.